Một việc mà chúng tôi làm suốt cả ngày là viết email đúng cách. Chúng tôi viết rất nhiều email. Đôi khi email của chúng tôi rất hay và ngắn gọn, còn chúng tôi thì không. Bạn không cần nhiều rắc rối, một số có thể nhiều hơn. Bạn đang tham gia hoặc được định hướng chi tiết hơn hoặc có thể cần thêm đòi tăng lương hay gì đó tương tự. Chat GPT can help us build the building blocks for emails, and then of course we want to customize it to ourselves. You know, we don't want to necessarily copy and paste because there's a uniqueness to it. But you'd be surprised. Bạn có ngạc nhiên về mức giá rẻ mà nó có thể giúp chúng ta làm việc năng suất và hiệu quả hơn trong việc viết email không? Vì vậy, hãy cùng xem điều đó nhé. Và chúng tôi sẽ yêu cầu nó gửi email cho chúng tôi và tôi sẽ cung cấp cho bạn khoảng 4 hoặc 5 ví dụ ở đây. Những việc thường làm trong ngày. Yêu cầu tăng lương cho. Bạn có thể viết email hỏi của tôi nếu tôi có thể từ nhà. Tốt. Liệu việc bán hàng bạn có nghĩ họ đúng không? Làm cách nào để viết email này? Làm cách nào để tôi thực hiện công việc này? And really agonize now, where Chat GPT, I could just ask the question, it's already writing response, and then I can apply some of this and then add in my own stuff to make it more customized to me. Again, this is not plagiarism. This is like, how could it be plagiarism? We're asking for làm thế nào bạn có thể chơi Jerusalem? Chúng tôi đang yêu cầu bản thân có thể làm việc ở nhà nhiều hơn. And some ideas behind that, right? Vì vậy, chúng tôi có thể nói và bạn có thể thấy ở đây nó là một con nai. Whatever the person's name is, hope it finds you well. Talked about the COVID pandemic a little bit and how people are working remotely more all the time, right? Since certainly the peak of the pandemic. And then it talks about how it's present for you personally, able to focus while distractions on the office environment, balance of work life and personal commitments. However, and here's the key thing, maybe you have this in, maybe you don't, but here's the money thing. Aurora, tôi tin rằng có một số lợi ích khác dành cho gọi 30419. Bạn biết đấy, tôi tự tin nói bla bla bla, đúng vậy, nên đây có lẽ là email bắt đầu phải không? Chúng ta có thể tổ chức một cuộc trò chuyện tuyệt vời để thảo luận thêm không, và rõ ràng là bạn có tên của bạn và tất cả những thứ đó nữa. Ý tưởng trên về điều này, và có lẽ tôi muốn nói như thế. Bạn biết những gì là gì? Lợi ích tuyệt vời của bạn cho công ty bằng cách để mọi người làm việc. Let's say I looked at my first version here. It's a nice little email, but it's like maybe the whole key is I want to talk about the benefits for the company. Bạn muốn tùy chỉnh điều này để làm cho nó phù hợp với tình huống của bạn. Chúng tôi đến văn phòng 2 ngày một tuần. Cái nào dễ đọc hơn? Rằng bạn cũng có thể bắt đầu thích nghi với điều đó. Giữ chân nhân viên. I'm going to quit, but there's other things you might be, like, flexibility, enhanced collaboration, whatever it might be, and really expanding on these things. So that's one example where I just started with a really broad idea and kind of a bigger topic, a complex topic, and really just, used it to write me an email. Maybe let's use a couple other examples here. Maybe we have, bạn có thể viết could không? you write, Bạn có thể viết email được không? Và tôi rất im lặng nên tôi chỉ có thể viết email thôi. Bạn biết đấy. Viết email chào đón một nhân viên mới. Okay. All right. So let's say you've got a new employee, maybe you're the manager, you're going to send them an email, or maybe you're a coworker and you just want to introduce yourself, right? Chơi và sau đó bạn có thể, điều này sẽ cho bạn một số ý tưởng. Thế còn điều này thì sao bạn biết đấy? Người mà tôi cảm thấy thích thú khi ở bên cạnh. Công ty là gì? Vâng. Ôi trời, tôi quên mất tiêu đề của mình rồi. Và sau đó, tôi sẽ là người. Vui lòng hỏi tôi các câu hỏi về kế toán là liên lạc viên
viên kế toán cho bộ phận của bạn. Or finance or whatever. So you can see it's written a nice little email that I can then just take and adapt, right? Viết toàn bộ, đang điều chỉnh điều này rồi biến nó thành của riêng bạn hơn. Right? So let's say I'm reaching out to the team and I want feedback on something. Hãy cùng nói nào. Email yêu cầu asking phản for hồi. feedback on should we Mua quản lý buy dự new án mới. project management software. All right. So this is more, and again, I'm not going to fix the spellings on this. Chat GPT will fix it for me. So here's a draft. It's already signed whether we should purchase a new project Phần mềm quản lý management dự software án to giúp get khởi the động dự ball án rolling, và to get khiến mọi người started, nghĩ get về people nó. thinking about it. You know, Bạn biết and đấy you và can bạn có adjust thể how điều you chỉnh want. I theo hope cách this bạn email muốn finds và you tôi hy well. vọng Maybe you email này started sẽ a đến different với way, bạn. but it's giving Có you thể bạn a bắt đầu theo một suggestion cách here. khác nhưng nó mang lại cho bạn. And then kind of breaks it Một out gợi here ý what ở we're đây. considering. Could you Bạn có please thể take vui a lòng minute dành to một complete phút this để short hoàn thành bản survey, khảo sát ngắn. insert the link to the survey, and Và by bằng this cách này, deadline, see how that hạn was chót nice để too. xem You điều đó might cũng be tuyệt vời như prompting thế like, nào. you know Bạn what, có I thể should như create bạn a biết little đấy. survey on SurveyMonkey or something like that, or a Google Doc. Maybe Có I lẽ should do tôi that nên and làm stick điều đó this và in dán here cái này vào and đây. just start that way. So I didn't even think of that, but Chat GPT helped me kind of think, well, here's an alternative for you. And let's say I didn't like that response. What do? I can just hit regenerate a response, or I could ask it in more detail, and it'll basically do, this case is going to do a very similar thing, but it could Nó có thể adjust, có. you know, and maybe Bạn make biết it và look a có thể little làm bit cho nó different. trông See, it giống still một chút. starts with, I hope this email finds you Tôi hy well, vọng blah, email blah, này blah. sẽ đến được với bạn bla bla bla. But, you know, considering new project management software, so all sorts of stuff. So it's just regenerating the response here. Là Let's gì? look at two more. One is, you know, ask for a raise. Now, you wouldn't want to do this, you know, Xa as như far vậy. as actually maybe Email through yêu email, cầu. but it's a challenging thing. Email asking for a raise, right? Một And then email here's going, tới. here's the draft of an email to request a raise, right? So you can see on ChatGPT, this is limitation, right? Có phải All tất the cả emails các from me, I hope email this đều được email gửi đến finds you không? well. Is that Tôi just hy vọng email how này you sẽ might đến được speak với would bạn be đúng different? không? You just take that out. Just Cách bạn nói sẽ adjust khác. this to be Bạn here. chỉ cần lấy You nó know, but ra. you're looking at things I've been here Liệu for một this công many lý có ở years. đây I'm không? grateful. Tôi You know, rất biết it's ơn. making it more softer than maybe I put like, Cung hey, cấp I cho haven't tôi got a tiền. raise in 3 years. You schmuck, give me money. You know. Bạn So biết this đấy, is where it's đây là helping to provide the giúp cung cấp xương bones cốt of của một cái gì something, đó the phác thảo. outline, and then I can adapt that to my needs. And then the last one, you've got the idea, but let's say you Bạn want muốn to viết write đơn từ a chức. resignation email, right? You know, something that was better, you want to leave on good terms, Bạn you biết. know, or whatever it might be, or a thank you email, thank you to a customer, or thank you for promotion. It's really more limited to what your imagination is, but I think with Chat GPT, Sử dụng using it nó for cho email và emails thực and sự really giúp viết helping to email write nhanh faster hơn emails is one of the là một biggest trong những năng suất productivity lớn nhất. savers out there. Chơi saver Particularly out. if in your email you have to have some research in there, like when we were talking about with the hot tips area, we were talking about Enneagram, a personality test, where you might pull some of that information and put it into an email, right? So Điều đó that có might thể help as far theo as như that. vậy. So with that, that's one way you can use it. Real productivity, something you might want to try right away is start thinking about some common emails you write Để and giúp how you bạn might viết be able email to hiệu use quả Chat hơn. GPT to help you with email writing to be more productive.